Ôi, hôm nay phải chở bao nhiêu là hoa quả. Nặng thật đấy, nhìn quả nào cũng ngon, thèm mới là thèm. Nhưng mà mình là xe tải, mình chỉ uống được xăng thôi. Khi mà ăn mấy quả này vào á, đau bụng chết. Ôi, không phanh kịp rồi. Đầu tôi rồi. Ôi, bẹp bụng tôi mất. Nhẹ hết cả bụng. Mấy hôm nay mình ăn ít rau và hoa quả quá nên bị táo bón, mãi không đi được. Xả được cái đống này ra nhẹ hết cả người. Mà cái gì vừa hút vào mình thế nhỉ? Xe tải. Hay xe tải ơi, dậy đi. Sao mà yếu thế nhỉ? Hút vào mình rồi lại lăn ra ngất xỉu là sao? Hãy đăng ký kênh để xem nhiều video hay và mới các bạn nhé. Sao mà có nhiều hoa quả thế này? Ôi, đúng là mình ở hiền gặp lành mà. Chà, thật là nhiều. Bắp ngô màu vàng này. Ui, quả dưa hấu màu xanh lá cây này thật là to. Còn màu đỏ này thì chắc là táo và dâu tây rồi. Lại cả nho và cả tím nữa chứ. Mình thích ăn nho lắm. Cà rốt thì màu cam, ăn rất bổ. Ôi, có đống này mà ăn thì chắc là hết luôn trứng táo bón. Xe tải lại đang bị ngất. Dịp may hiếm có đây. Nhanh, cầm lại thôi, nhanh. Đứng lại đã. Siêu nhân. Nhân lúc người ta hoạn nạn không giúp đỡ lại còn như thế là sao? Nghĩ thật là đồ xấu xa. Siêu nhân còn không bằng củ cà rốt đã đang cầm. Mau tránh ra, không ta lại thổi cho một cái bay tận sang bên Trung Quốc bây giờ. Hãy đăng ký kênh để xem nhiều video hay và mới các bạn nhé. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách chia sẻ với bạn bè và bình luận nội dung bạn yêu thích để mình làm thêm nhiều video hay hơn nữa cho các bạn nha. Cảm ơn các bạn nhiều. Khỏe ra phết đấy, nhưng mỗi tội mồm miệng hôi quá. Quái, sao hắn ăn gì mà khỏe thế nhỉ? Mình cắn cho như vậy mà vẫn không sao. Còn mình thì ê hết cả hàm răng rồi. Giờ đến lượt ta nhé. Hãy xem ta trả đòn đây. Ôi da, đau quá, trẹo cả que hàm rồi. Ây chà. Hắn đâu rồi nhỉ? Ta ở đằng sau Mikoma, chuẩn bị ngã nè. Ui da, đồ chơi xấu, đồ đánh lén. Không hiểu sao người hắn bé như củ cà rốt mà khỏe thế nhỉ? Người không được bay nữa thì mới công bằng. Được, không bay thì không bay. Vậy thì biết tay ta. Tuyệt chiêu bán chân thối. Không nhằm nhò gì với ta đâu. Hãy xem tia laser của ta đây. Cháy hết tóc của ta rồi. Nóng quá. Chọc lóc như sư thế mà kêu cháy hết cả tóc à? Nóng quá, đồ ăn gian không chơi với mình nữa. Ta chuồn ơi. Ôi, xe tải vẫn còn chưa tỉnh, phải đưa cậu ấy về Gaza sửa gấp. Chà, nặng gớm nhỉ. Cứ yên tâm, tôi sẽ đưa cậu về nhanh thôi. Tên siêu nhân đáng ghét làm ta phải mua tóc giả đội rồi đây này. Hãy nhớ đấy nhé.